Đầu lưng quá anh ơi. Đúng không? Đặt quá không? Vừa không? Chỗ đó mình hơi ấy, nãy mình có gì làm thì đặt cũng vừa. Cái gạch 400 anh rồi. Rồi, giữ tin đâu. Có bộ nó lao à? Đúng không, đúng không? Đúng không? Nhất của anh nhỏ đấy ta được gọi chị em. Còn khi nào không gọi anh nhỏ đấy ta được anh với em. Ngơ ta phải thống nhất đấy chứ đấy. Đúng rồi. Nghe thôi. Ta nói nhỏ không ông nghe đâu. Mà anh đồng nhỏ rồi, anh nhỏ đây mình nói khi nào cũng nói nhỏ mà. Nhỏ không ông nghe rồi. Bình thường chắc chú Thùy. Quá tỉnh tháng 50 về. Anh nghe chú ơi. Bác bữa nay ở quần nhân ngủ luôn rồi chứ phải gì? Phải về nhà đó. Ăn uống đi, ăn uống ngủ nghỉ đi chứ. Đâu có đang làm đến quần nhất mà, đang là phần trường mà. Ừ.